Xin chào các bạn, lại là video của lớp học slam đây. Hôm nay thì chúng mình sẽ giới thiệu slam của chúng mình làm và giới thiệu cách chơi cho mọi người xem nhé. Ok, let's go. Đầu tiên slam này mình đặt tên là lôi cắm lợn thần kỳ. Rất là mắc cười các bạn. Cô giáo của bọn mình đã dạy bọn mình làm slam này. Vậy hơi bị đứt nha các bạn, hơi bị bở một chút nhưng mà Hơi bị chơi bở nhưng mà không chơi sao. càng lâu rồi nó sẽ càng dẻo. Wow, slam rất là vui. Và mình sẽ chia để một nửa của bạn mình nhé. Đây. Dừng một tí. Xin chào tất cả các bạn, mình là cô giáo đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn. Và khi làm Đó cô giáo chính mình là- sẽ làm review về slam trong nha các bạn. Và slam là gì nhỉ? Bằng kem cỏ dâu nha các bạn. Cô giáo mình có thể là tự làm bằng kem cỏ dâu đấy các bạn. Các bạn hãy nhớ xem nha các bạn. Và bây giờ đó chính là cách chơi thứ nhất. Bạn nào chưa biết chơi thì các bạn ấy hãy Để gần vào, xem đây. để gần slam. Đây, Và đây cách là chơi thứ nhất slam. đó chính là ấn slam. Bây giờ chúng ta sẽ giải một miếng ra và ấn nó. Ôi, nghe tiếng kêu rất là đã tai. Ngồi không có ghế các bạn, ngồi rất là xấu. Mình rất vô duyên. Và cách chơi thứ hai của chúng ta đó chính là kéo slam. Ồ, rất là slam. Nhìn màu hơi xấu chút xíu. Nhưng mà chơi rất là sướng luôn. Rất nhiều màu nên là nó thật. Kéo slam được rất là dài luôn. Slam này thì bọn mình làm slam bằng keo sữa. Keo trong nha mọi người. Keo sữa trộn với keo trong nha các bạn. Sau đó chúng mình cho đất sét vào. Và tiếp sau đây đó chính là swirl. Chắc các bạn biết swirl là gì rồi đúng không? Đây Chúng ta sẽ swirl trên tay của chúng ta. đây là lọ này mình mới mua, đây là lọ này rất là đắt. Nên là Và sau khi chúng ta quay xong lớp học slam thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với ngoài trời và thiên nhiên của chúng ta. và xịt thì cái loại này nên các bạn rất là đẹp luôn. Đúng rồi. Cái này có thể cho vào slam nhưng mà cái này là mùa đông ấy, chúng ta có thể chơi cái này rất là thích khi là không mùa đông ấy lạnh thì chúng ta có thể xịt lên như là Mình có thể chôn mọi người bằng một cái lọ này. Các bạn ơi, đã hết giờ học rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với giờ ra chơi nha. ra chơi của chúng mình lúc nào cũng phải là có một cái lọ hoặc là slam. Bây giờ cô giáo sẽ giao cho bạn Ngân sẽ là người xịt, còn bạn Phương Linh sẽ là người chơi. Chúng ta sẽ cùng chơi với nhau nha. Ok. Bây giờ đây là chỗ xịt của chúng ta.